Bạn có nhận ra không, dù đang có việc làm, có tiền trong tài khoản, có người bên cạnh, nhưng sâu bên trong, bạn vẫn không thực sự yên tâm. Một nỗi lo âm ỉ luôn ở đó, nếu một ngày tất cả biến mất thì sao? Bạn có bao giờ nhận ra không? Chúng ta đang sống trong một thời đại mà con người hiếm khi thực sự yên tâm. Có việc làm nhưng vẫn lo mất việc. Có tiền nhưng vẫn sợ cạn tiền. Có người bên cạnh nhưng vẫn nơm nớp lo bị bỏ rơi. Có sức khỏe hôm nay nhưng không chắc ngày mai sẽ thế nào. Nỗi lo không ồn ào, nó âm ỉ, nó bám rễ trong suy nghĩ mỗi ngày. Và nó khiến hàng triệu người thức dậy mỗi sáng với cảm giác bất an, dù bề ngoài cuộc sống vẫn ổn. Chúng ta sợ mất mát không phải vì mình yếu đuối, mà vì chúng ta đang đặt sự an toàn của cuộc đời vào những thứ có thể biến mất bất cứ lúc nào. Và đó chính là lý do, càng cố tìm sự bảo đảm bên ngoài, con người ta lại càng bất an bên trong. Sự bảo đảm giả tạo khiến con người luôn sợ hãi. Phần lớn nỗi lo trong đời sống hiện đại không đến từ thiếu thốn, mà đến từ việc con người đặt sự an toàn của mình vào những thứ không bền vững. Chúng ta đang sống trong một xã hội tôn vinh sự ổn định bề ngoài nhưng lại bỏ quên sức mạnh bên trong. Người ta tin rằng một bản hợp đồng lao động dài hạn là an toàn. Người ta tin rằng một khoản tiết kiệm đủ lớn là yên tâm. Người ta tin rằng một mối quan hệ lâu năm là bảo đảm. Nhưng tất cả những điều đó đều có điểm chung, chúng có thể biến mất bất cứ lúc nào mà không cần xin phép bạn. Sự bảo đảm giả tạo khiến con người sống trong trạng thái phòng thủ liên tục. Họ không dám thay đổi, không dám thử nghiệm, không dám bước ra khỏi vùng an toàn, bởi vì họ sợ mất thứ họ đang bám víu. Chính nỗi sợ này làm con người trì trệ, mất động lực, mất khả năng phát triển bản thân. Điều nguy hiểm nhất không phải là mất việc hay mất tiền, mà là mất đi niềm tin vào chính mình. Khi bạn tin rằng sự an toàn của bạn nằm ngoài bạn, bạn sẽ sống trong lo lắng suốt đời. Nguồn an toàn thực sự nằm ở đâu? Sự an toàn bền vững không đến từ hoàn cảnh thuận lợi, mà đến từ năng lực thích nghi và phát triển không ngừng của chính bạn. Sự thật là, cuộc đời không bao giờ ổn định như chúng ta mong muốn. Thị trường thay đổi, công nghệ thay đổi, con người thay đổi, và nếu bạn không thay đổi cùng nó, bạn sẽ bị bỏ lại phía sau. Vì vậy, nguồn an toàn thực sự không nằm ở việc giữ chặt những gì đang có, mà nằm ở khả năng tạo ra giá trị mới khi hoàn cảnh thay đổi. Khi bạn biết rằng mình có thể học lại từ đầu, bạn không còn sợ thất bại. Khi bạn tin rằng mình có thể đứng dậy sau biến cố, bạn không còn sợ mất mát. Khi bạn hiểu rằng năng lực của bạn lớn hơn hoàn cảnh hiện tại, bạn không còn bị hoàn cảnh kiểm soát. Đó là lúc bạn chuyển từ tâm thế nạn nhân sang tâm thế người làm chủ cuộc đời. Sự an toàn lúc này không phải là không có rủi ro, mà là dù có rủi ro, tôi vẫn đủ mạnh để đi tiếp. Phát triển bản thân mỗi ngày chính là cách thiết thực nhất để xây dựng sự yên tâm lâu dài trong một thế giới đầy biến động. Phát triển bản thân không phải là trào lưu, không phải là câu nói truyền cảm hứng treo trên tường, mà là một cam kết sống còn. Trong một thế giới mà kiến thức lỗi thời rất nhanh, người không học sẽ bị đào thải, dù họ từng giỏi đến đâu. Vì vậy, mỗi ngày bạn không phát triển, bạn đang tụt lại, dù bạn không nhận ra. Khi bạn học thêm một kỹ năng mới, bạn mở thêm một cánh cửa cơ hội. Khi bạn nâng cấp tư duy, bạn nhìn thấy giải pháp thay vì vấn đề. Khi bạn rèn luyện kỷ luật cá nhân, bạn tạo ra sức mạnh nội tại mà không ai có thể tước đoạt. Đây chính là cốt lõi của phát triển bản thân và tư duy thành công. Phát triển bản thân giúp bạn giảm phụ thuộc vào một nguồn thu nhập duy nhất. Nó giúp bạn tự tin hơn trong giao tiếp, vững vàng hơn trong quyết định, bình tĩnh hơn trước biến cố. Và quan trọng nhất, nó giúp bạn ngủ ngon hơn mỗi đêm, bởi vì bạn biết rằng mình đang tiến lên, không đứng yên. Giá trị con người là tài sản duy nhất càng dùng càng tăng, và không một biến cố nào có thể cướp mất nếu bạn liên tục bồi đắp nó. Giá trị con người không nằm ở bạn có bao nhiêu tiền, mà nằm ở bạn giải quyết được vấn đề gì. Không nằm ở chức danh bạn đang giữ, mà nằm ở năng lực bạn mang theo khi rời khỏi vị trí đó. Một người có giá trị là người có thể thích nghi, học hỏi, đóng góp và tạo ảnh hưởng tích cực đến người khác. Khi bạn trở thành người có giá trị, bạn không cần phải cầu xin cơ hội sẽ tìm đến bạn. Khi bạn trở thành người đáng tin cậy, bạn không cần phải giữ chặt mối quan hệ, người khác sẽ muốn đồng hành cùng bạn. Giá trị con người được xây dựng từ thái độ, kỹ năng, kỷ luật và tinh thần trách nhiệm. Mỗi lần bạn hoàn thành tốt một việc nhỏ, bạn đang nâng giá trị của mình. Mỗi lần bạn giữ lời hứa với chính mình, bạn đang củng cố sức mạnh nội tại. Đây là nền tảng vững chắc nhất của phát triển bản thân bền vững. Khoảnh khắc bạn chuyển từ tư duy sợ mất sang tư duy tạo ra, cuộc đời bạn bắt đầu bước sang một trang hoàn toàn khác. Người sống trong nỗi sợ luôn bị ám ảnh bởi câu hỏi nếu tôi mất thì sao? Họ sợ mất việc, sợ mất tiền, sợ mất vị thế, sợ mất sự công nhận. Chính nỗi sợ này khiến họ co cụm, phòng thủ và bỏ lỡ vô số cơ hội phát triển. Tư duy này khiến con người tiêu hao năng lượng để bảo vệ quá khứ thay vì xây dựng tương lai. Ngược lại, tư duy thành công tập trung vào việc tạo ra kỹ năng, tạo ra giá trị, tạo ra giải pháp,
Tạo ra cơ hội. Khi bạn tập trung vào việc tạo ra giá trị mỗi ngày, bạn không còn thời gian để sợ hãi. Bạn trở nên chủ động, linh hoạt và mạnh mẽ hơn trước mọi biến động. Tư duy tạo ra giúp bạn nhìn thấy cơ hội trong khủng hoảng, bài học trong thất bại và tiềm năng trong chính mình. Đây là tư duy của những người dẫn dắt, không phải những người chạy theo. Và khi bạn sống với tư duy này, bạn không còn bị nỗi sợ chi phối mà trở thành người kiến tạo cuộc đời mình. Kỷ luật cá nhân chính là cây cầu nối giữa mục tiêu và kết quả, giữa mong muốn và hiện thực. Không phải động lực, mà chính kỷ luật mới tạo ra thay đổi lâu dài. Động lực đến rồi đi, nhưng kỷ luật là thứ ở lại. Kỷ luật là khi bạn làm điều cần làm, ngay cả khi bạn không có cảm hứng. Và chính điều đó tạo ra sự khác biệt giữa người thành công và người mãi dậm chân tại chỗ. Kỷ luật phát triển bản thân bắt đầu từ những việc rất nhỏ. Dậy sớm hơn một chút, đọc sách mỗi ngày, học thêm một kỹ năng mới, rèn luyện sức khỏe, quan sát lại tư duy của chính mình. Những hành động nhỏ này, khi được lặp lại mỗi ngày, sẽ tạo ra một con người hoàn toàn khác sau vài năm. Kỷ luật giúp bạn tích lũy năng lực, xây dựng sự tự tin và tạo ra đà tăng trưởng bền vững. Nó giúp bạn không bị cuốn theo cảm xúc nhất thời, không bị lạc hướng bởi áp lực xã hội và không bị đánh gục bởi thất bại ngắn hạn. Đây chính là nền móng của tư duy thành công và phát triển bản thân lâu dài. Bạn đáng giá với ai? Câu hỏi thức tỉnh cuộc đời. Nếu ngày mai bạn không còn ở đó, công việc có bị ảnh hưởng không? Nếu bạn rời khỏi một mối quan hệ, người khác có cảm thấy thiếu vắng không? Đây không phải là câu hỏi để tự ti, mà là câu hỏi để bạn nhìn thẳng vào sự thật và bắt đầu nâng cấp chính mình. Khi bạn trở nên đáng giá, bạn không cần phải cố gắng chứng minh. Hành động của bạn sẽ lên tiếng. Khi bạn tạo ra giá trị, bạn không còn bị lệ thuộc vào sự công nhận bên ngoài. Bạn biết mình là ai, mình đang đi đâu và mình mang lại điều gì cho cuộc đời này. Người sống có giá trị là người không ngừng học hỏi, không ngừng cải thiện và không ngừng đóng góp. Và khi bạn trở thành người như vậy, bạn không còn sợ bị thay thế, bởi vì bạn đã trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình. Cuộc đời không hứa hẹn sự an toàn, nhưng nó luôn trao cơ hội cho những người sẵn sàng phát triển bản thân. Khi bạn nâng cao năng lực mỗi ngày, bạn đang xây dựng sự bảo đảm thực sự từ bên trong. Và đó là thứ không biến cố nào có thể lấy đi. Cảm ơn bạn đã dành thời gian lắng nghe, suy ngẫm và đầu tư cho chính mình.